Xin chào tất cả các bạn, cô dì chú bác yêu lan trên toàn quốc. Thì hôm nay mình sẽ quay cái cây ngọc điểm của mình sau khi mà nó trổ hoa xong nha các bạn. Đây, sau khi trổ hoa xong, hoa bây giờ mình sau khoảng thời gian mình chơi thì bây giờ hoa nó đã tàn rồi các bạn. Thì mình quay cái video này để mình chia sẻ cái cách làm của mình đối với những cái cây mà nó hoa nó tàn như vậy nè. Hoa nó cũng đã tàn hết rồi, đen hết rồi. Thì mình làm để mà mình dưỡng cây đó bạn, để cho cái cây nó sẽ gọi là xanh tốt hơn, để sang năm thì nó lại ra hoa tiếp cho mình. Thì cái việc đầu tiên là mình phải loại bỏ những cái ngồng hoa mà nó đã chết này các bạn. Các bạn cứ loại bỏ nó, cứ cắt càng sát càng tốt nha. Đấy, cái này các bạn. Rồi cái này cũng vậy, mình cắt luôn. Mình chơi hoa xong rồi thì mình phải cắt các bạn được. Đối với ngọc điểm thì các bạn đừng có thét mình để cái ngọc nó cũng như vậy nó không có tác dụng gì hết á, và vài bữa thì nó làm hư cây của mình. Đó. Bên đây mặc dù là nó còn một ít hoa nhưng mà mình cũng cắt luôn nha, tại vì nó cũng lâu rồi, với lại nhìn nó lè phè quá. Mình xác định là cái cây này là mình đã chơi xong rồi các bạn, bây giờ mình sẽ dưỡng thôi. Đó. Mình cắt hết ngồng ha, ngồng hoa rồi những cái rễ khô nữa các bạn, mình cũng cắt luôn để cho những cái rễ mới nó phát triển. Các bạn cứ cắt mạnh dạn, cắt hết những cái rễ khô này nha. Đây. Sau đó thì mình sẽ dùng, đây là sữa đó các bạn, đây là sữa tươi không đường nha, một muỗng sữa tươi, và mình sẽ pha với lại là 2 muỗng nước. Thì trong sữa có rất là nhiều cái dưỡng chất giúp cho cái cây dễ dàng hấp thụ các bạn, và nó sẽ nhanh chóng phục hồi. Tại vì giống như là khi mà nó ra hoa các bạn, thì bao nhiêu cái tinh túy, cái dưỡng chất của cây thì nó sẽ dồn hết vô hoa các bạn. Thì bây giờ sau khi mà mình chơi xong rồi thì mình phải cung cấp lại cho nó, để cho cái cây nó phát triển tốt. Đó, thì các bạn dùng cái bông gòn đó bạn, mình nhúng vô sữa và mình lau hai mặt của lá luôn các bạn. Đó, mình lau hết hai mặt luôn. Thì điều này là làm cho những cái lá của mình nó dễ dàng hấp thụ những cái dưỡng chất trong sữa hơn đó bạn. Nhất là cái mặt dưới nè, mặt dưới là nó rất là nhiều cái lỗ của lá, rất là nhiều cái lỗ ký nha. Cũng là nơi mà hấp thu cái chất dinh dưỡng. Thì thường người ta tưới phân bón lá thì người ta cũng xịt đều hết các bạn. Mình còn bây giờ mình giống như là mình cung cấp dinh dưỡng cho cây vậy thì mình cũng phải làm đều luôn. Thì cây của mình sau khi mà được cung cấp những cái dinh dưỡng này thì nó sẽ mau chóng phục hồi và phát triển tốt.
Đây các bạn, có những cái lá nó phía dưới cùng nè các bạn, là giống như nó thiếu dinh dưỡng á, nó sẽ không có bằng những cái lá ở trên. Tiếp tục bên đây nha, tất cả các lá luôn. Này người ta gọi là chăm lan như chăm con đó các bạn. Thì thực tế thì những cái lan là những cái giống cây mà nó cũng tương đối là dễ trồng, mình biết cách chăm sóc thêm cho nó thì nó sẽ phát triển tốt. Này bản lá rất là dày, to khỏe nha các bạn, năm nào cũng ra hoa hết. Đây, sao mình đã cung cấp những cái chất dinh dưỡng cho những cái lá của cây lan rồi, thì bước tiếp theo á mình sẽ, các bạn thấy nè, đây là cái giá thể của mình nè các bạn. Đó, đây giá thể thì có cái dấu hiệu bị khô nha. Đó. Tại vì trước khi mà ra hoa là mình bóc hết những cái riêu đi rồi. Đó, bây giờ thì nó có cái dấu hiệu bị khô thì mình sẽ cung cấp lại, nhưng mà cái riêu rừng á, cung cấp lại cái riêu rừng cho cây thì bổ sung thêm thôi. Đó, để tăng cái việc mà tạo độ ẩm cho cái cây của mình thì cây nó sẽ phát triển thôi. Đây những cái rễ nó lên rất là mập nữa. Mình cũng không cần phải cung cấp quá nhiều các bạn, vừa phải thôi để cho nó giữ ẩm cái lớp mặt là được rồi. Rồi cái phần mà sữa còn lại này các bạn, hồi nãy mà mình lao á, thì mình sẽ pha với lại 1 lít nước nha. Đây, mình pha với 1 lít nước, xong rồi mình sẽ tưới đều cho cây. Hồi nãy là mình đã tưới mình đã lao ở trên lá rồi, thì bây giờ mình sẽ tưới đều với cái gốc nha các bạn, để cho cái dưỡng chất này nó thấm vô cái riêu á, thì những cái rễ nó sẽ hấp thụ cái ướt nha, ướt đẫm luôn. Đây các bạn, cái lá rất là to bản dày nha, rất là đẹp luôn á. Tại mình ở trên chung cư á, thì mình không có cái điều kiện về cái không gian đó các bạn, chứ thực tế là những cây mà ngọc điểm này nè, mà mình trồng bằng cái chậu gỗ mà cái loại to bự các bạn, thì các bạn sẽ dưỡng lá, với lại là giống như chơi cây á, nó sẽ hiệu quả hơn. Ở đây thì do cái không gian hạn hẹp nên mình chỉ làm cái chậu nhựa này thôi. Đó, thì nói chung là nó phát triển cũng rất là tốt, mà nó sẽ không bằng được cái chậu gỗ nha các bạn. Tại vì bản thân của cái chậu gỗ nó là một giống như là cái giá thể luôn, nó sẽ giữ ẩm ở đó, rồi cây khi mà mình tưới á, thì những cái rễ của cây á, nó sẽ từ từ nó hấp thụ. Rồi hy vọng những cái chia sẻ nhỏ này của mình sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều trong cái việc mà
chăm những cái cây lan của mình. Nếu các bạn thấy hay có thể đăng bấm nút đăng ký ủng hộ mình. Cảm ơn các bạn rất nhiều.